Con tên là Bùi Phương Thảo, con ở nhóm Sao Sáng thuộc khóa 14 của Mật mã tuổi Teen. Con rất là vui khi mà được tham gia khóa học ngày hôm nay. Con cảm thấy rằng là khi mà tham gia khóa học này, con cảm nhận được rất là nhiều điều từ những điều ở tận sâu trong trái tim mình, kể cả những điều ở bên ngoài nữa. Trước khi tham gia khóa học thì con là một người chưa xác định được mục tiêu của mình và cũng chưa biết lập một kế hoạch thế nào cho hợp lý. Nhưng mà sau khi tham gia khóa học này, con đã xác định lập được mục tiêu của mình, những mục tiêu dài hạn hoặc là ngắn hạn. Và con cũng giải quyết được khúc mắc giữa con và bố mẹ. Và con rất là muốn cảm ơn khóa học Mật mã tuổi Teen này cũng như là các thầy cô thì đã luôn giúp đỡ và đưa ra những kiến thức hữu ích nhất dành cho con ạ. Xin chào các bạn ạ, mình tên là Vương Nguyễn Thanh Tùng và mình vừa tham gia khóa học Mật mã tuổi Teen K14. Và trước khi đến đây mình đã cảm thấy một chút tự ti và cũng có nhiều phần nghi ngờ về ước mơ của chính mình. Nhưng sau 3 ngày nhờ các thầy Nam, cô Mai và các anh chị trợ giảng, mình đã hoàn toàn tin tưởng và sẽ chắc chắn đạt được ước mơ của mình trong 3 năm tới. Đó chính là trở thành một ông chủ doanh nghiệp công ty quảng cáo có giá trị 1 triệu đô la. Em mong rằng khóa học Mật mã tuổi Teen sẽ được lan truyền tới nhiều bạn trẻ cấp 2, cấp 3 hơn ạ.